Đây là chương trình Khéo dùng tiền của Đài Lưu động Sài Gòn TV. Chúng tôi là luật sư Tony Nguyễn CPA. Xin kính chào quý vị. Tôi là Ngọc Tình Nguyễn, Vice President của United Business Bank. Xin kính chào quý vị. Chào chị Ngọc Tình ạ. Kính chào anh. Hôm nay mình có khách đó phải không? Vâng, hôm nay có hai người khách. Một người thì mình xem mặt được, một người thì không xem mặt được. Kính thưa quý vị, hôm nay chúng tôi xin chào đón sự trở lại của ông Ron Galati, là một chuyên viên liên lạc với quần chúng của bên cơ quan SBA, là cơ quan Small Business Administration, và bà Lisa Hamilton là một chuyên viên liên lạc với dân chúng từ cơ quan trừ sở thuế. Hôm nay sẽ đến nói chuyện chúng ta về những đề tài liên quan đến COVID-19. Ron, would you send some greetings to the audience, please? Oh, and thank you very much for having us. Small Business Administration office here covering Orange County, Inland Empire, located in Santa Ana, California. Lisa, can you introduce yourself to the audience, please? Yes, my name is Lisa Hamilton. I'm with the Internal Revenue Service. I am a stakeholder liaison. I do education and outreach. Thank you. Kính thưa quý vị, chúng tôi có ông Ron Galati là quý vị thấy trong video, còn bà Lisa Hamilton, chuyên viên từ sở thuế thì không có video, chỉ có audio only. Nhưng mà hy vọng tuần tới, những kỳ tới sẽ có quý vị sẽ được là dung nhan của bà Lisa. Lisa, we hope we will see you next week in the video. No, actually next 2 days. Yeah, thank you and welcome. Chị Ngọc Tình, you want to ask the first question? Yes, Ron, look like we are still so excited about the Paycheck Protection Program. Could you like to share with us what is new, most updated one after the June 5th record or the June 5th changing? First of all, the SBA has been striving over this last couple of months to really serve our underserved and rural markets, including veterans, military communities, small business concerns, and any business socially and economically disadvantaged. And that includes across the gamut of individuals, including, of course, women. There's a special emphasis on women by Jovita Carranza, our administrator. And we just want to say that together with all of our resources, and including our lenders, we're going to be redoubling our efforts over this last couple of weeks, because as you know, the program ends June 30th. We're going to be trying to, again, reach out to gain more of those underserved and disadvantaged communities, those businesses in those communities, and allowing to expand their economic opportunity. Again, the key thing is June 30th deadline, and that means your application has to be into the SBA by June 30th. Okay. And a quick summary of total, we've done thus far $512 billion in PPP loans, Wow. 4.5 million borrowers, and about an average of 112,000 per loan. Yeah, how much money left we have to lend the people? We have 129 billion yet to spend. So please, that money will be reallocated. If it's not spent in this program, it'll be reallocated to another type of relief program. Yeah, let's allow Tony translate to the Vietnamese right now for the result. Kính thưa quý vị, chúng tôi vừa hỏi ông Ron là có những tin tức mới nhất gì về cơ quan SBA và chương trình PPP, tức là Payroll Protection Program không? Thì ông Ron có trả lời là hiện bây giờ cơ quan SBA đang nhắm vào những thành phần, những dân chúng như là minority, đàn bà, cũng như là những cái cơ quan làm ăn, cơ sở làm ăn của vùng quê và những vùng và những người veterans. Ông ta còn nói thêm đó là hiện bây giờ còn có 129 tỷ đô la để cho chính phủ cho vay, và có khoảng chừng 4,5 triệu người đã được chính phủ cho vay. Và quý vị phải làm sớm để mà apply for, tại vì cái ngày cut off date là ngày 30 tháng 6 của năm 2020. Nhưng mà cái ngày đó là ngày ngân hàng, ngày đó là ngày mà SBA nhận được cái hồ sơ của quý vị. Còn quý vị phải liên lạc với ngân hàng làm việc của mình, tại vì ngân hàng có cái ngày cut off date nó sẽ sớm hơn. Đúng rồi, cái chương trình nó không có giản dị như là mình nghĩ. Thưa quý vị, đầu tiên hết là quý vị phải làm cái application để qua một cái nhà băng ở quý vị chọn. Có thể nhà băng này họ khó hơn nhà băng khác. Nếu mà quý vị có thể đem những cái application tới nhà băng này, họ không đồng ý, đi kiếm nhà băng khác. Tại vì bây giờ cho tới tháng 6, tới cuối tháng 6 nó còn có 2 tuần. Mà trong vòng 2 tuần là chỉ còn có 10 ngày.
Nếu mà mình không làm gấp thì mình không có kịp để mà nộp cái application to SBA. Thì SBA họ approve là ngày 30 tháng 6, thì trước đó là quý vị phải đem tới trước. Mình còn có 2 tuần thôi thì mình nộp để cho mình có những cái có thể được qualify cho cái chương trình này. Tại vì có thể trong chương trình này quý vị sẽ được tha thứ cái số tiền mà quý vị nộp cho chính phủ. Chính phủ được vay. Chính phủ cho chúng vị. Dạ vâng, chương trình trước chúng tôi có nói với quý khán giả là hiện bây giờ là thời điểm nếu quý vị đã nhận được tiền của cái chương trình này rồi thì nên nộp đơn để xin chính phủ tha thứ cái nợ này của mình. Tại vì trước đây chúng tôi có nói là lần đầu tiên đó thì là mình có 8 tuần, bây giờ chính phủ đổi sang thành là 24 tuần. Và phải càng làm càng sớm càng tốt. Hello Ron, I'm going to ask you the next question regarding the you just mentioned earlier. You're talking about the underserved as well as the minority women-owned business. Do you mind if I ask some question? What if the customer, the borrower, they should bought the business? They are minority, they are women, but they bought the business on the January of 2020, and in March the business shut down. In that case, is that any way SBA can help that minority and woman-owned business because they want to do business? Yes, I believe so. The lenders are very important in this. You'll want to talk directly with your lender, but I would prepare to look at profitability that you had for the first 2 months, or if you have 3 months, that's great. But obviously, and then a projection of your revenues. What happened to your revenues over the last couple of months? And historically, I would also take to the lender the business profitability, basically the income statement you have from the business that you bought. So they hopefully had a year worth of revenues and net profit that they can provide. Maybe the tax return would be ideal, but then focus on where they have some history and make your appeal on that basis. Okay, so we have only 10 days to appeal it, huh? So Yes. it seems to me that only a continuation of an ongoing business could qualify for the PPP program. Now, if somebody start a brand new business, 1/1/2020, would that person also qualify for it too? I would certainly go to lender and make my application for that with the limited amount of financial information you have as an owner. But you could also bring in the previous owner information as a way to back up you're presenting a case where you had significant revenues in the past year, and now the revenues are various obviously shut down, or you have a mitigation of your revenues. So definitely, by all means, I would make that case. I really like the idea that we have to check the previous owner record, then we can use that as our own owner, our record. I think it's a very good idea. I really appreciate that. I will tell that to the customer. Ron, before taping, you also talked about the borrowers or clients with felony records. Can you explain more about that? Who qualifies and who would not qualify if that person has a felony record? Came out today. We've given some, again, flexibility. Those that had felonies over the last 5 years that are financially related felonies. So if they are fraud, bribery, embezzlement, a false statement in a loan application, those kinds of felonies, the 5 years will still hold. But everything other than the financial felonies are going to be a 1-year look back. So if you had DUI, felony DUI, and it was more than a year ago, you would be able to apply for this loan. Oh, that is very, very lenient, because I know SBA, they're very strict on that felony or anything they're guilty about. Normally, then when you come to SBA, you have to have a clean record. That is normally, right? But this is very different. Having a more broader range horizon, so we can get in some of those borrowers, with some of the other borrowers. Allow me to translate to the audience, please. Kính thưa quý vị, chúng tôi có hỏi chị Ngọc Thịnh, có hỏi ông Ron là
những business mà người ta vừa mới mua lại của người khác trong đầu năm này mà chưa có record, chưa có giấy tờ gì cả thì làm sao qualify cái loan. Thì ông Ron cũng có nói là cái đó tùy theo từng case một. Thường nếu mình có thể mình go back cho đến cái người mà chủ trước mà mình có thể xin được giấy tờ, có hồ sơ tài chính, bản lợi lỗ cũng như là payroll, tất cả mọi thứ, thì cơ quan SBA và cũng như là cái ngân hàng có thể consider những cái đó. Cũng như là trường hợp những cái business mà nghĩa là mình, nhưng mà ngược lại cái chúng tôi nghĩ là cơ quan SBA, những business nào mà mới bắt đầu, mới start đó, thì thường mình không có cái record thì có thể là không có xin được. Cái nào mà chỉ có cái chủ trước thì người ta có record mà mình obtain được thì cơ quan SBA mới có thể cho mình cái loan. Câu hỏi thứ hai chúng tôi có hỏi ông Ron đó là ông có nói trước đây với chúng tôi là cái tin mới nhất là bên SBA đó là người ta cũng cho vay những người có những cái felony records, những cái tội hình. Những hình tội. Nhưng mà tội hình đó là những người nào cái thời gian mà look back đó, chính phủ sẽ go back lại 5 năm quá khứ. Những người nào mà có tội hình về tài chính đó thì không được. Đúng đó rồi. là 5 năm, ít nhất là 5 năm. Còn những người nào mà có tội hình mà không phải tài chính, thí dụ như là uống rượu say hoặc là không có nặng đó, thì cái thời gian look back là 1 năm. Chúng tôi kính thưa quý vị, tiếp tục vẫn theo dõi chương trình. Chúng tôi sẽ take a break và trở lại với quý vị trong giây phút.